chào tất cả các bạn. Đây mình chia sẻ cùng với các bạn qua chiếc máy gặt đập liên hợp Kubota DC70 các bạn. Con này đang thu hoạch trên một diện tích lúa sạch. Với những chiếc máy như thế này giúp cho bà con nông dân rất là tiện lợi trong việc sản xuất nông nghiệp. Các bạn thấy trên cái diện tích lúa cặp cát hết các bạn. Với những chiếc máy như thế này giúp cho bà con nông dân rất rút ngắn được cái thời gian thu hoạch và giảm được cái chi phí nhân công rất là nhiều các bạn. Rút ngắn được cái thời gian thu hoạch sớm để chuẩn bị xuống giống cái vụ mùa tiếp theo. Xuống giống sớm thì hạn chế được cái phòng chống cái mưa bão trong cái thời gian và cái vụ hè thu. Nếu như lúa mà trổ ra ngay đợt những cơn bão mưa dầm thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái năng suất rất là nhiều.